một khách đã chỉ vào mặt mình và nói rằng là tao sẽ bảo tổng giám đốc đuổi mày. Chỉ trong vòng 8 giây đầu tiên người ta đã có ấn tượng về bản thân mình rồi. Cho nên là bất cứ một cái lúc nào mình cũng phải xây dựng một cái hình ảnh đẹp. Để có chuyên môn tốt thì mình phải khắt khe với bản thân, nghiêm khắc với bản thân. Mình phải consistent, tức là lúc nào cũng giữ nguyên một cái chất lượng như thế. Nó phải đam mê, nó phải nhiệt tình, trên cơ sở của nghiêm khắc với bản thân và liên tục. Dịch vụ từ trái tim tức là mình phải luôn luôn tìm thấy cái gì mà nó có cái sự kết nối đối với khách hàng và làm cho người ta rất là ấn tượng. Mình làm cái gì nó cũng phải xuất phát từ cái việc mình mong muốn mình làm cái gì đó cho khách hàng. Và yếu tố không thể thiếu đối với cái sản phẩm 5 sao đấy là yếu tố thẩm mỹ. Em vẫn nói với các bạn là vào 5 sao là phải sướng cả năm rất ngon. Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam, nơi ghi lại những hành trình đầy cảm hứng của những nhân vật thành công trong ngành khách sạn. Khách mời của chúng ta hôm nay là một vị khách, phụ nữ rất đặc biệt. Chị đã dành hơn 30 năm trời làm trong ngành khách sạn. Đó là chị Hiền. Chào chị. Chào anh ạ. Thực ra phải là chào em mới đúng nhỉ? Đừng gì nữa. Chào Hiền, rất là vui hôm nay được gặp Hiền tại trong không gian của khách sạn Mela Hà Nội, một khách sạn 5 sao cũng rất đẳng cấp sang trọng ở đây. Thế là lâu lắm rồi anh em mình mới được gặp nhau. Em có thể giới thiệu bản thân của mình với mọi người một chút được không? Xin giới thiệu qua một chút. Thực ra là anh thì anh đã biết rồi đúng không? Em muốn giới thiệu với mọi người trong chương trình thôi. Đúng rồi. Em có cho đến thời điểm này là mình có 32 năm. Mình vào nghề năm 92 nhỉ, đầu năm 92. Đến bây giờ là 32 năm công tác trong nghề khách sạn. Và như cá nhân em là em đã được làm với 3 khách sạn 5 sao và một khách sạn boutique. Có 4 khách sạn mình đã trải qua. Đến bây giờ là hiện nay đang làm khách sạn Mela Hà Nội. Ngắn gọn thế thôi á? Có bao nhiêu chuyện để nói cơ mà. Thôi thì anh sẽ hỏi trước nhá. Thế em bắt đầu là làm khách sạn Metro Hà Nội, em nói năm 92 nhưng anh nhớ đấy là anh em mình bắt đầu vào từ năm 91 đấy. Tại vì khai trương năm 92 nhưng mình vào training đào tạo, có đúng không? Đúng rồi, năm 91 là mình được tuyển. Đúng rồi. Mình được tuyển vào và đến năm 92 em nhớ là ngày làm việc đầu tiên của mình trong hợp đồng lao động là mùng 6 tháng 1 năm 92. Đúng rồi, nhưng chúng ta đã training trước. Em có nhớ cái thời gian đầu tiên em đi phỏng vấn như thế nào? Làm sao em vào được Metropole không? Tại anh nhớ lúc đấy cũng khá khó được vào Metropole đấy chứ. Bao nhiêu người mơ ước được vào cơ mà, đúng không? Việc vào Metropole cũng là một cái sự việc tương đối là đặc biệt đối với em. Tức là hồi đó là em cũng không hề có ý định làm trong nghề khách sạn. Bởi vì là cái ngành học của em là ngành sư phạm. Em học đại học sư phạm ngoại ngữ thời đó. Và mình nghĩ là ra trường mình sẽ đi làm cô giáo. Nhưng mà cũng rất tiếc là khi mình ra trường thì mình lại không xin được việc với cái nghề cô giáo đó. Thế thì cũng có một cái cơ duyên là được giới thiệu để đi làm khách sạn. Và lúc đó Metropole mở ra. Và mình được đi phỏng vấn. Cái kỷ niệm về việc phỏng vấn cũng là một cái kỷ niệm rất là sâu sắc đối với em. Bởi vì là lần đầu tiên mình vào phỏng vấn với người nước ngoài. Và cái hồi đó là 4 người nước ngoài phỏng vấn. Một trong đó có anh Edouard George, nhà mình là một. Có tổng giám đốc anh Ricardo Perang. Có một anh từ nhân sự, phụ trách nhân sự từ bên Bangkok sang. Vâng. Và một người nữa em không nhớ. Nhưng mà hồi đấy mình được 4 người nước ngoài ngồi phỏng vấn. Và cái lúc đó là tiếng Anh của mình mới có được bằng C à. Mà bằng C đã là cố gắng lắm rồi đấy. Em xịn sò hơn anh rất nhiều lúc đấy rồi. Thế nhưng mà cái hồi đó thì em nhớ là 45 phút ngồi nói chuyện cũng rất tương đối là trôi chảy. Và nhưng mà em không nghĩ rằng là mình được tuyển. Bởi vì là mình nghĩ rằng là tiếng Anh của mình như thế thì chắc gì đã được vào khách sạn 5 sao. Thế cho nên là em cũng tuyển xong thì mình cũng về cũng bình thường. Nhưng mà sau đấy thì mình lại được nhận
vào làm và mình được nhận vào vị trí, em nhớ hồi đó là supervisor của lễ tân. Giỏi. Em nghĩ là nếu mà mình nhìn đi nhìn lại thì cái gì dẫn đến cái việc mà hồi đó mình được tuyển, nếu mà em chia sẻ với các bạn thì em sẽ nói rằng là chắc là mình thực sự là lúc đấy mình rất là tươi tắn, niềm nở. Người ta cảm thấy là mình rất là tươi tắn và người ta cảm thấy là mình khá tự tin. Thế cho nên là cái điều đấy đã khiến cho mình được tuyển vào cái thời điểm đó. Chứ còn tiếng Anh thì đúng, tiếng Anh hồi đấy cũng là hơi hiếm, nhưng mà các bạn học đại học cũng còn nhiều mà, đúng không? Mình với các bằng C cũng chưa là cái gì cả. Anh nghĩ em đúng 50%. Em biết tại sao không? Tươi tắn thì đúng là cần những người làm trong ngành khách sạn. Nhưng anh nhớ ông Ricardo Perang ông nói với anh này, khi tuyển những người trong giai đoạn đầu tiên gọi là key person đấy, người ta cần ngôn ngữ, nhưng cần cái thứ hai là nhìn cái tiềm năng và khả năng của những người đấy có thực sự là phù hợp và có phát triển được ở trong ngành khách sạn không, và đặc biệt là khách sạn Metropole. Thì anh với em và những người trong giai đoạn đầu, tại anh nhớ sau này khi ông Ricardo Perang ông ấy có nói điều đấy, thì anh nghĩ rất đúng với trường hợp của em mà nhỉ. Rất thành công. Thế quay lại là sau khi tuyển đi làm, thế giai đoạn đầu tiên thì training rồi sau đó làm việc, em có bỡ ngỡ gì không? Em có cảm xúc hoặc ấn tượng gì trong giai đoạn đấy? Cái giai đoạn đầu training cũng là giai đoạn rất là ấn tượng, bởi vì là hồi đó là mình được anh Eduard George, anh ấy training cho mình. Và em nhớ là đấy là những cái lần đầu tiên mà mình được thực hành role play. Tức là người ta sẽ cho mình một cái script, đối với mình là trắng như một tờ giấy, đúng không? Anh cũng chưa biết nghề khách sạn, em chưa biết nghề khách sạn, và bạn Eduard đấy, bạn ấy chuẩn bị cho mình một script và mình cứ thực hành với nhau. Đúng không ạ? Và anh đưa ra các tình huống rồi mình bàn luận, rồi là mình học. Và hồi đấy em nhớ là học khoảng độ tầm 3 tháng. Đúng không ạ? 3 tháng. Thì xong đấy thì mình đi vào để mình tiếp nhận khách hàng luôn. Đấy cũng là những cái và thực ra là mình cũng phải tìm tòi rất nhiều, mình phải cố gắng rất nhiều để mình biết cái nghề đấy, bởi vì mình chưa bao giờ mình hiểu khách hàng là cái gì, cũng như khách sạn là cái gì, các loại phòng là cái gì. Hồi đấy mình cũng phải học tương đối nhiều, đúng không? Thế ấn tượng buổi đầu tiên khi làm check-in gặp khách như thế nào, có run không? Run. Lần đầu tiên gặp khách thì rất là run. Đương nhiên là như thế, bởi vì là lúc đấy là mình chưa biết mà. Nhưng tuy nhiên là cái thời đó thì khách của Metropole hầu hết là những người rất lịch sự. Và người ta có vẻ như là người ta cũng rất là rộng lượng để người ta support cho mình để mình có thể làm được. Thế cho nên là cũng hầu như không có khách nào người ta complain cả, mà nó rất là vui vẻ. Không complain, không kêu ca phàn nàn, bởi vì lúc nào cũng cười tươi mà, đúng không? Đúng, hồi đấy em vẫn cứ nói với các bạn trẻ bây giờ là ở cái tuổi mà 20, 21, 22 là cái tuổi mình chả cảm thấy có cái gì khó khăn, chả cảm thấy có cái gì là lúc nào cũng cảm thấy cái đời nó phơi phới ấy, đúng không ạ? Hồi đấy mình đi làm lúc nào cũng tươi, tất cả cái lũ anh chị em nhà mình đều rất tươi, đúng không ạ? Đi làm đều rất là vui vẻ, thoải mái. Mặc dù là làm rất vất vả, rất nhiều, đúng không? Thời gian lúc đấy đâu có máy móc xịn sò đâu. Đúng. Em có nhớ lúc đấy check in, check out dùng như thế nào không? Cái thời đó là hầu như là máy tính rất ít. Đúng rồi. Em nhớ là lễ tân ý thì phải chép tay vào một cái bảng arrival list. Và trong đấy có 99 phòng. Mình phải viết tay từng khách một. Mỗi một ngày mình phải bỏ ra khoảng độ gần 2 tiếng để chuẩn bị cái tờ arrival list đấy cho ngày hôm sau. Và mình phải quy định với nhau là ví dụ như là khách người ta stay over thì mình sẽ phải viết màu đen. Khách mà chuẩn bị đến ý, thì mình phải viết bằng bút chì. Xong đến hôm sau khi mà khách người ta đã check in ý, thì mình lại phải viết một bút đỏ. Tức là cái hồi đó không có hệ thống PMS như bây giờ, không có Opera như bây giờ, hay là Fidelio như bây giờ. Thế còn cashier thì mỗi khi mà khách người ta sử dụng dịch vụ trong nhà hàng,
là các bạn nhà hàng phải cầm cái hóa đơn đó lên lễ tân để mình post tiền vào trong hệ thống. Cho nên là em nhớ là hồi đó mình với cashier mà phải balance vào buổi tối là rất vất vả. Những cái cuộn giấy mà nó dài em cứ nhớ cái hình ảnh là cái cuộn giấy mình trải dài hết cả cái phòng để mình tích từng phòng một, từng hóa đơn một, xem mình đã post đúng tiền hay chưa. Và anh George anh có một câu là chúng mày là cashier thì kể cả lệch 0,001 cũng không được phép. Tức là đã là cashier thì phải chính xác 100% mới balance được. Đúng rồi. Mới được về, đúng không? Đúng. Thế cho nên là và cái hồi đấy mình làm cứ miệt mài làm việc, đúng không ạ? Em nhớ là ai cũng miệt mài làm việc, bất cứ một đứa nào trong ca cũng như thế, làm hết việc của mình mới về. Và thường nếu mà em làm ca chiều ấy là phải 1 giờ, 1 rưỡi, 2 giờ đêm mới về nhà. Thế nhưng mà vẫn cảm thấy rất là thoải mái, phơi phới, không có cái gì thấy mệt mỏi cả. Tất cả là vì anh em chúng ta rất yêu nghề, rất yêu khách sạn Metropole, đúng không? Vâng. Và tình yêu ấy vẫn đến ngày hôm nay và rất yêu Mela. Metropole là một cái kỷ niệm rất là tuyệt vời và mình thấy rằng là nó đã cho mình rất nhiều những cái trải nghiệm rất tuyệt vời. Metropole là khách sạn gọi là như thế nào? Một trong khách sạn tốt nhất ở Việt Nam này, top 100 khách sạn trên thế giới này. Chọn khách cũng là rất là khách xịn sò, nhưng khách là những người mà có những cái yêu cầu cũng rất là cao này. Khách VIP, khách có tính này, mình gọi khó tính thôi nhưng mà thực ra là về họ trả nhiều tiền mà. Thế em có những cái trải nghiệm nào mà rất không vui hoặc khách không happy hoặc em đã xử lý như thế nào, em có nhớ không? Không hiểu vì sao nhưng em hầu như là không có những cái trải nghiệm mang tính negative với Metropole lắm, mà hầu hết là mình cứ cảm thấy là mình được phục vụ khách, mình được đón tiếp khách, mình được đón tiếp những cái khách rất là sang trọng, rồi là những khách rất là đẹp dai, ăn mặc rất là lịch lãm. Mình chỉ cảm thấy là nó lúc nào cũng cảm thấy nó có cái thích thú như thế thôi. Còn những cái khách mà người ta khó tính hoặc là thì chỉ cũng có một vài. Cái trường hợp thứ nhất nó xảy ra với em khi mà hồi đấy là khách sạn mình fully book, tức là có một khách đã chỉ vào mặt mình và nói rằng là tao sẽ bảo tổng giám đốc đuổi mày đó. Nhưng mà hồi đó là mình rất khó để có phòng. Và cái quy trình để confirm phòng nó không như bây giờ, tức là confirm xong là phải viết thư reconfirm lại. Và ngày xưa để mà confirm phòng và reconfirm phòng rất khó, tức là phải liên hệ với nhau bằng fax, chứ không phải là như bây giờ là có email. Thế và cái việc gửi fax, nhận fax, gửi fax ngày xưa nó cũng khó, chứ không phải như bây giờ. Và mỗi một trang fax ngày xưa em nhớ là nó từ 8 đến 12 đô một trang. Thế mà mình phải gửi confirm đi cho họ, họ phải gửi reconfirm lại cho mình. Thế cái người khách đó thì người ta lại không reconfirm lại. Bởi vì là đối với người ta không bao giờ nghĩ là người ta phải reconfirm lại. Khi người ta đến khách sạn thì không có phòng vào lúc đấy vào tầm khoảng độ 7 giờ tối. Hà Nội thì không có khách sạn 5 sao. Thế thì bản thân người ta cũng rất là lo lắng. Thế mình thì cũng đứng ra giải thích với khách rằng là cái quy trình nó như vậy, và rất tiếc là khách đã không reconfirm cho nên là không có phòng. Nhưng mà khách người ta cũng vẫn rất là khó chịu và người ta nói rằng là tao sẽ yêu cầu tổng giám đốc đuổi mày. Thì thực ra cái lúc đấy mình, thứ nhất là mình sợ, thứ hai là mình cũng rất là áy náy. Bởi vì là họ không có phòng, mà lần đầu tiên họ đến một cái đất nước xa lạ họ không có phòng, họ cũng cảm thấy lo lắng. Thì sau đấy thì mình cũng đã tìm một khách sạn nhỏ hơn để cho khách ở. Và hôm sau cũng báo cáo lại với sếp như thế, thì sếp cũng nói rằng là thì rất tiếc, thì tuy nhiên là mình không có phòng và khách người ta cũng không reconfirm lại, cho nên là mình cũng chỉ có thể giải quyết được đến thế thôi. Nghĩ lại thì cũng vẫn cảm thấy tiếc là vì sao lại để cho khách người ta cũng cáu giận đến cái mức như vậy. Thực ra thì anh nghĩ là nếu anh là khách anh cũng cáu, đúng không?
Nhưng mà quay lại cái chuyện này đấy, tại vì mình cũng muốn chia sẻ với các bạn làm trong khách sạn. Đến ngày hôm nay Metropole vẫn đang tiếp quản cái truyền thống của cái đấy đến ngày hôm nay và làm rất tốt. Anh nhớ lúc đầu tiên là các thư ký, các văn phòng, các khách rất khó chịu là tại sao phải reconfirm, đúng không? Nhưng sau này mọi người quen thì các thư ký và khách người ta rất thích và người ta cảm ơn, tại nhiều khi ta bận quá, người ta quên hoặc là thay đổi chuyến bay, thay đổi ngày, nhưng mà khi mình nhắc họ thì họ mới nhớ ra. Thì đấy là một cách rất là tốt và đến bây giờ các bạn vẫn cứ yêu cầu khách reconfirm. Đấy là một cái mà cũng rất là tốt, tránh được nhiều rủi ro tốt hơn. Bây giờ cái việc reconfirm booking đấy là cái đảm bảo tính chính xác của booking đó. Bây giờ thì cái việc reconfirm nó dễ hơn ngày xưa. Điện thoại cũng dễ gọi nhau hơn. Rồi là email cũng dễ hơn. Ngày xưa thì tất cả các cái phương tiện đấy nó đều khó hơn. Điện thoại cũng 5 đô 7 đô một phút, hay là gửi fax cũng như vậy, đúng không ạ? Và cái cách liên lạc ngày xưa nó cũng khó hơn bây giờ rất nhiều. Tuy nhiên là cái việc reconfirm lại thì nó sẽ đảm bảo cái tính chính xác của đặt phòng đấy. Đấy là cũng là cần thiết. Ngày xưa thì không được dùng máy móc nhiều này, viết tay nhiều này, balance thì khó này. Thế thì quay lại nghe nó cũng hỏi em thì nghe nó cũng hơi khách sáo, nhưng mà đúng là em chia sẻ mọi người làm thế nào mà vẫn hoàn thành công việc, vẫn rất tốt, chia sẻ với mọi người mặc dù nó không hiện đại như bây giờ. Nhỡ đâu mọi người đã rút ra được một kinh nghiệm gì thì sao? Cái mà mình cái hồi đó mình cần phải làm chủ yếu là mình chăm chỉ và mình quyết tâm để làm cho nó xong cái việc đấy. Không bao giờ mà ví dụ như ngày hôm nay mà lại để việc cho ngày mai chẳng hạn. Bao giờ mình, tất cả đội ngũ, cả team của mình đều có một cái thói quen là mình phải hoàn thành việc trong cái ca làm việc của mình. Phải balance bằng được thì phải thôi. Balance bằng được thì thôi. Chưa balance chưa về. Chưa làm xong cái arrival list chưa về. Lễ tân cũng ở lại, cashier cũng ở lại, ai cũng như vậy. Làm xong hết ca của mình rồi mới về. Cái đấy là thành truyền thống. Thực ra anh hỏi em thế thôi, nhưng là đến muốn chia sẻ các bạn rằng là làm việc trong ngành khách sạn và đặc biệt là lúc ấy làm thu ngân là mình phải rất là cam kết, mình phải hoàn thành công việc xong mới được về, và không một ai, đúng không? Không xong không bao giờ được về. Không xong không về. Đấy là một trong những cái mà mình nghĩ cũng cái tố chất rất cần cho những người làm trong khách sạn. Trong quá trình làm ở Metropole này, với em thì mọi chuyện nó rất là thuận lợi. Thế thì thuận lợi thế thì không hỏi những cái negative. Thì bây giờ những ấn tượng nào mà mạnh nhất của em với khách, và khách nào mà làm em rất nhớ và không bao giờ quên được? Em rất nhớ cái sự kiện về Francophone năm 97. Cái năm 97 Francophone là cái thời gian mà mình đón đến 7 nguyên thủ quốc gia của các nước. Và em nhớ đấy là lần đầu tiên mà mình được đón nhiều nguyên thủ quốc gia như thế. Kể cả Jacques Chirac này, kể cả Thủ tướng Đan Mạch này, rồi là của Monaco này, rồi một số nước châu Phi, Congo. Rồi thì đấy là cái thời gian mà mình cảm thấy rất là ấn tượng, bởi vì là đã bao giờ mình được gặp nguyên thủ quốc gia mà lại được gặp nhiều nguyên thủ quốc gia như thế đâu. Mà trong cái khi mà mình đón nguyên thủ quốc gia đó thì các bạn ấy, tức là hầu như chúng ta đều là chưa có kinh nghiệm, nhưng mà có một cái nhiệt huyết, đúng không ạ? Tất cả mọi người đều có một cái nhiệt huyết. Khách sạn cũng được chuẩn bị rất là chu đáo, và mọi người thì luôn luôn là cố gắng để làm việc tốt nhất. Nhưng em nhớ cái thời đó nó có hai cái sự kiện. Một sự kiện là khi mà nguyên thủ quốc gia bước vào thang máy, thì anh nhớ là bên cạnh cái thang máy nó có một cái đèn, một cái đèn cây.
Và cái đèn cây cái thời đó là mình chưa biết là gắn nó vào trong vào với cái cột của nó. Cho nên là khi mà nguyên thủ đi vào thang máy, nhiều người đi vào quá dẫn đến cái đèn nó bị đổ. Và rất rất nhanh, ngay lập tức là các vệ sĩ người ta đã đỡ. Thế và ngay sau đấy thì có cái action luôn, tức là mình gắn cái đèn đấy vào, fix lại luôn. Thế và có một cái việc nữa nó cũng hay, đó là bình thường ra các nguyên thủ người ta sẽ có lịch trình, đúng không ạ? Giờ này làm gì, giờ này làm gì. Nhưng mà cái ông George Chirac đấy, cái hôm đáng nhẽ là ông về đến giờ đấy ông lên phòng, ông lại bảo là ta muốn đi làm massage. Ông muốn vào spa. Vậy là mình ngay lập tức mình lại phải thế thì mời ông đi theo tôi. Thế là lúc đấy mình lại dắt ông đi sang cái khu vực kia. Thì đấy là những cái thứ mà kể cả lúc đấy những cái người vệ sĩ đấy người ta cũng nhấn ra vì người ta cũng không biết ông ấy tự nhiên đột xuất ông ấy lại có một cái thay đổi như thế. Đấy cũng là những cái mà mình phải xử lý. Tức là trong khi mà đón các nguyên thủ quốc gia thì nó sẽ phải có cái khả năng rất là linh hoạt, mọi lúc nào cũng phải linh hoạt. Thế đấy là lúc điều mà em rất nhớ. Lưu lại được ảnh nào với ông không? Có, em có một cái ảnh với George Chirac. Lễ Tân có một cái ảnh với George Chirac. Em nhớ là trong cái ảnh đấy có em là có bạn Phương Ghét Edition và một vài bạn Giao Lễ Tân nhà mình. Anh được một cái ảnh là ông ấy bắt tay chụp ảnh. Cũng vui đúng không? Đúng rồi. Em nhớ cái hồi đấy rất nhớ. Em một thời gian ngắn đã được promote, được gọi là thăng tiến lên vị trí trợ lý cũng khá nhanh đúng không? Đúng, em nhớ là hồi đấy khi mà em lên trợ lý là em 26 tuổi. Thế công việc làm trợ lý có khó khăn với em không hay là cũng suôn sẻ? Trộm vía em cảm thấy rằng là nó rất suôn sẻ. Bởi vì là cái team của mình làm việc rất là tốt. Cái hồi đấy cái team của mình làm việc rất là tốt. Bạn chị Thủy này, bạn Linh này, bạn Huyền này, Hòa, rồi là Giao, rồi là Hùng, Vũ Hùng, Thấy Hùng. Tức là cái team của mình làm việc rất tốt. Và mình chỉ việc có cái việc gì đấy mình chỉ cần là việc này cần phải làm như thế này là mọi người làm luôn. Và mỗi người đều có một cái đam mê và tâm huyết. Em nhớ là hồi đó có đoàn, ngày xưa mình có ANK. ANK là một cái công ty du lịch mà nó rất là yêu cầu rất cao. Khi mà mình có một cái đoàn lớn như thế, mình phải xếp khăn vào một cái khay Metropole là dùng khay bạc. Dùng khay bạc để xếp khăn, từng cái khăn tròn lên trên đó để mà mình đưa ra mời khách. Thế nhưng mà xếp mà chưa đẹp là cái Huyền nó bảo là chị xếp chỗ này xếp lại, cái này chưa đẹp, xếp này chưa gọn. Thế là phải xếp lại. Xếp khi nào mà nó nhìn thấy đẹp thì nó mới cho bê cái khay ra để mời khách. Mặc dù mình là sếp nó. Mặc dù mình là sếp nó. Tức là mỗi một người đều cảm thấy rằng là cái gì mà đã đưa ra cho khách ấy, là nó phải xinh, nó phải đẹp, nó phải hoàn hảo. Chữ mà xấu là nó bắt viết lại. Đó. Mà chữ Hiền cũng không được đẹp lắm đâu. Nhưng rất may là em lại không phải, tức là mọi người đứng ra check in, còn em ở đằng sau em không viết nhiều. Nhưng mà túm lại là viết lên cái keycard đấy cho khách là phải viết đẹp. Đưa cái gì cho khách, đưa cái khay ra để mời khách. Khăn là phải gấp thật gọn, đẹp, xinh xắn. Còn chưa xinh xắn là chưa được. Đó. Đấy cũng là những cái chi tiết đấy làm cho khách người ta cảm thấy nó rất là thích. Đúng rồi. Tại trong ngành khách sạn thì một trong những yếu tố rất quan trọng nữa đấy là mọi người gọi tiếng Anh là attention to detail, có nghĩa là mình để ý từng những chi tiết, đúng không? Những chi tiết nó làm cho dịch vụ hoàn hảo hơn. Nhưng anh nghĩ là cái suôn sẻ của em, nhưng thực ra anh cũng nghĩ rằng là các bạn đang nghe mình nói chuyện này, các bạn cũng sẽ rút được một cái kinh nghiệm rất hay, là đó là cả một cái team mình, mọi người rất có tinh thần đồng đội này, mọi người yêu nghề này, chăm chỉ làm việc này, đúng không? Trong cái team của mình nó hoạt động rất trơn tru, mọi chuyện rất là ổn. Và các bạn bên ngoài, các bạn rất giỏi, rất tài năng. Các bạn ấy nói tiếng Anh rồi nói tiếng Pháp, đúng không? Rất xịn sò, nhưng cộng tất cả những cái đấy nó làm cho công việc của anh em mình nó sẽ dễ hơn rất nhiều, đúng không? Em cũng
Team Metropole là một team, và về sau thì em cũng có một số những team khác nữa. Tuy nhiên là em cũng thấy rằng là thực ra trong khi mình là sếp, mình có một cái sự tôn trọng đối với tất cả các cái nhân viên của mình. Mình đánh giá cao những cái năng lực của họ và sự đóng góp của họ, sẽ làm cho team của mình lúc nào người ta cũng cảm thấy nó tự tin, và người ta rất chủ động trong công việc. Thế cho nên là kể cả có mình hay không có mình thì cái công việc đấy nó vẫn được hoàn thành một cách suôn sẻ, trôi chảy. Người ta không phải lúc nào cũng phải xin phép là chị ơi em làm cái này có được không, chị ơi làm cái kia có được không. Đương nhiên là có một số việc sẽ cần phải xin phép, nhưng mà ở đây là họ được cảm thấy rằng là được tin tưởng và được đánh giá, cho nên là người ta mạnh dạn để làm các cái công việc của người ta hiệu quả hơn. Anh nghĩ khi làm lễ tân và được đến Metropole có một cái rất đặc biệt em có nhớ không? Đấy là mình học và training là call guest by name, gọi khách bằng tên, và cái thứ hai là mình chia ra những khách VIP Gold, Bronze, Diamond, Silver, đúng không? Đúng rồi. Anh nghĩ em chia sẻ với mọi người biết đâu nó cũng thú vị đấy chứ nhỉ? Cái thời gian đó ở Metropole, mặc dù là em nhớ là chưa có nhiều những cái SOP như là bây giờ. Nhưng mà riêng với các khách VIP, bởi vì Metropole đón rất nhiều khách VIP, thì mình đã chia các khách VIP ra từng cái tầng khác nhau. Và mỗi một cái loại khách VIP như vậy thì mình đã xây dựng ra được một cái quy trình đón tiếp khác nhau. Về sau thì nhân viên mọi người cứ đi theo cái quy trình đấy để mọi người tự động mọi người follow. Đúng rồi, tự động mọi người follow. Và guest relation đấy của hồi đó của mình là cũng hoạt động rất là hiệu quả. Tức là trước khi khách đến là các bạn sẽ kiểm tra về khách guest profile rồi là guest preference. Xong đấy thì các bạn đã follow tất cả những cái preference đó, và các bạn ấy đặt hoa quả hay là kiểm tra phòng rất là kỹ càng, rồi là escort khách. Từ cái thời đó là mình đã có cái việc khách đó thích rồi. gì không thích gì Đúng các rồi. bạn vẫn rất nhớ. Đúng rồi. Và một trong cái bạn mà ra lệnh lại cho em là cái bạn Huyền ấy đấy. Anh vẫn rất ấn tượng với bạn đấy, là anh nhớ có lần mà kiểm tra tất cả các bạn test là nhớ tên khách, nhớ sở thích của khách, mà ngồi bạn ấy một lúc viết được đến gần 200 khách, họ tên khách rồi khách thích cái gì không thích cái gì nhỉ. Đúng rồi. Chắc là bây giờ không kém mình đang nói đến bạn ấy, bạn đang mắt đang nhấp nháy đấy nhỉ. Không, như đấy nó cũng một cái rất hay. Mình nghĩ là đấy là bây giờ nhiều khách sạn nó cũng làm theo như vậy, nhưng mà Metropole ngay từ đầu tiên đã làm những cái đấy, và một số khách sạn chưa biết thì họ có thể bắt đầu nó áp dụng cái này cũng hay. Cái thời đó em còn nhớ là vì là mình không có cái hệ thống máy như bây giờ, cho nên là những cái VIP của mình ý, nó sẽ được bôi bằng đỏ, xanh hay vàng, để mà mình phân biệt rằng là VIP đấy là VIP nào. Mặc dù thủ công nhưng mà mình đã có những cái mang tính technique như vậy. Thôi mình nói về Metropole cũng hơi nhiều rồi. Bây giờ cái thứ hai là sau khi làm Metropole, làm thế nào mà em quyết định em chuyển sang Sofitel Plaza Hà Nội? Khi mà em làm Metropole thì em cũng hầu như là em không nghĩ là em sẽ chuyển đến nơi khác. Bởi vì là mình cảm thấy mình làm Metropole là một cái gì đấy nó rất là tự hào, và cái nơi làm việc đầu tiên họ đã cho mình được học rất nhiều, và được có rất nhiều trải nghiệm, và có các kinh nghiệm của mình cũng được lớn lên từ đấy. Thế cho nên là hầu như mình không có cái suy nghĩ là rời khỏi Metropole. Thế tuy nhiên là thời đó thì cái lúc đó làm Sofitel Plaza bắt đầu tập đoàn Accor take over cái Meritus cũ và đổi thành Sofitel Plaza, thì có vị trí front office manager. Tính người mà động viên em nhiều nhất để mà chuyển sang Sofitel Plaza là anh Quỳnh. Anh Quỳnh của Furoma. Và hồi đấy làm cùng mình ở Metropole. Anh Quỳnh bảo một cái cơ hội như vậy vì sao em lại không chớp đấy. Và anh Quỳnh đã động viên em rất nhiều để chuyển sang bên Sofitel Plaza. Thế thì em cũng vào cái thời đó thì mình bảo thì thôi thì mình cũng cứ thử đi. Khi mình sang đó thì mình nói chuyện với tổng giám đốc, thì tổng giám đốc rất
rất là support và rất là vui vẻ, nói chuyện khoảng 1 tiếng đồng hồ. Ông ấy cũng nói rằng là mày sẽ làm được, mày làm đi, rồi là công việc nó như thế này như thế kia. Đương nhiên là người ta cũng sẽ kiểm tra xem là mình đã biết những cái gì rồi, mình có thể có những cái năng lực gì. Nhưng mà ông cũng đã tạo điều kiện cho em và em đã sang Sofitel Plaza. Nhưng em nghĩ rằng đấy là một cái quyết định cũng rất là đúng đắn khi mà mình chuyển sang. Mặc dù là em rất tiếc Metropole, nhưng mà đấy cũng là một quyết định rất đúng đắn. Bởi vì khi sang Sofitel Plaza thì nó là một cái trải nghiệm rất mới. Một mình phải gánh một cái team, và lúc đấy là một cái team của mình. Và mình phải làm thế nào đấy để cái team ấy hoạt động tốt. Thế và đồng thời nữa là Sofitel Plaza cũng cho em một cái cơ hội để em được làm training. Ông tổng, ông ấy cũng nhìn nhận và ông ấy cho em được tham gia vào cái đội trainer của Accor. Thế cho nên là đấy là một cái nơi mà em cũng rất là nhớ. Và Sofitel Plaza có một cái điểm rất thích, đấy là nếu như mà anh lên tầng 20 của Sofitel Plaza, anh sẽ nhìn thấy toàn cảnh của hồ Summit Lounge. Summit Lounge. Và nếu như nhìn thấy một cái ảnh có cả hồ Trúc Bạch, hồ Tây là anh sẽ biết chắc chắn nó được chụp từ trên đỉnh của Sofitel Plaza. Tất cả các phòng của Sofitel Plaza đều có view rất đẹp. Cái lounge của nó, lúc nào mà anh cảm thấy rằng là căng thẳng, anh ngồi lên lounge, anh ngắm hồ, anh cũng cảm thấy rất là thoải mái. Lúc nào mà khách người ta khó chịu, bực mình, người ta mắng mình thì mình lên đấy. Có bị mắng, sang đấy có bị mắng không? Sang đấy thì nói thật đi xem nào. Em lại hầu như là rất ít khi mà bị em hầu như là rất ít khi cảm thấy bị khách mắng. Thường có một lần là khách mắng khi mà mình cũng lại fully book. Tức là mình overbook và mình không có phòng cho khách. Thì người ta cũng khó chịu thôi, nhưng cũng không đến mức là người ta mắng gọi là nhảy vào mặt. Nhưng mà có một sự cố mà em cũng không bao giờ quên về việc mình phải xử lý một cái sự cố. Tức là bên Sofitel Plaza nó có một khu vực apartment. Và bọn em có một cái khách rất là long stay ở đó của World Bank. Khách World Bank họ là người Israel. Và họ thân thiết với nhân viên bọn em lắm và thân thiết với em lắm. Nhưng mà sự cố xảy ra đấy là cái hôm đó thì cái ống nước ở trên phòng đấy nó bị vỡ. Và khi ống nước bị vỡ ấy, thì ở trên giá sách của người ta có một lá bùa. Cái lá bùa ấy nó bị ướt và khi động vào thì nó bị rách. Thế và bà ấy đã cảm thấy nó rất là lo lắng. Rất là lo lắng và không thể làm lại lá bùa và cũng không thể lấy lại lá bùa đấy được. Với họ thấy rất thiêng liêng đúng không? Đúng. Hoặc là rất nó là một cái thứ mà mình không thể dùng cái vật chất để mà mình bắt đền cho họ được. Những cái thứ khác thì mình có thể, ví dụ như là vỡ cái này vỡ cái kia mình có thể bắt đền, hoặc là mất cái nọ mất cái kia mình có thể bắt đền. Nhưng mà ở đây là rách một cái lá bùa. Vậy thì cái lúc đấy em đã phải lên để xin lỗi và chỉ có ngồi nghe bà ấy nói rằng là xả. Mày có biết không, nó này tao rất là khó này, nếu mà không có lá bùa này và bà ấy đã xả lần thứ nhất. Em cũng chỉ biết rồi ngồi vâng, tôi rất xin lỗi rồi, chỉ có biết ngồi nghe xin lỗi. Và xong lại bà ấy lại vẫn khó chịu, bà ấy lại vẫn xả lần thứ hai. Mình cũng vẫn chỉ có ngồi mà rất tiếc, tôi rất là tiếc về sự việc đã xảy ra rồi. Tôi biết là bà lo lắng rồi. Bà lại xả. Tức là em ngồi đấy và nghe bà ấy trong vòng khoảng 45 phút để chịu trận. Mặc dù là bà ấy rất thân thiết với mình, chứ không phải là bà ấy. Nhưng mà mặc dù đây là một sự cố ngoài ý muốn, nhưng khách hàng người ta rất là lo lắng. Và mình là người mình phải lắng nghe. Mình phải lắng nghe. Và mình phải thể hiện cho người ta cảm thấy rằng là cái sự lo lắng của người ta, tôi cũng rất hiểu cái sự lo lắng của bà. Đó. Thế thì về sau thì khi mà bà ấy nói xong thì về sau thì cũng thôi, bởi vì là
mình không làm gì được mà. Mình không làm lại được bùa cho bà ấy. Mà mình cũng không, vào cái thời điểm đấy thì không làm được cái gì cả. Còn cái việc ví dụ như là mời khách ăn uống hay là những cái đấy là những cái vặt bên ngoài. Với cái đấy họ thì bọn những khách đấy thì không phải là quan trọng. Đúng, người ta lại điều không là cần. mình vẫn cứ phải làm để Đúng. mình tỏ cái thiện chí, cái willing của mình. Đúng rồi, thiện chí của mình. Và cái cơ bản nhất vào cái thời điểm đấy là không có excuse, không có tại vì sao bà lại để cái bùa ở chỗ đấy, hay là tại vì nọ tại vì kia, không có bất cứ một cái tại vì cả. Lúc đấy chỉ có lắng nghe và chia sẻ và xin lỗi. Có một cái anh muốn em chia sẻ với mọi người, tại vì Metropole cũng như Soten Plaza em gặp các trường hợp là overbook. Em đã xử lý thế nào để cho mọi chuyện nó suôn sẻ nhất? Đấy là cái mà cũng nhiều khách sạn bây giờ gặp phải. Có thể các bạn ấy xử lý được, hoặc các bạn ấy chưa xử lý tốt, thì em chia sẻ với mọi người. Thực ra bây giờ có một số khách sạn người ta thực hiện cái cách là người ta không bao giờ nhận fully book. Tức là người ta nhận khoảng độ 98-99%. Người ta còn để lại khoảng độ một vài phòng để người ta không phải xử lý cái full overbook. Thế tuy nhiên là đấy là rất ít các khách sạn mà có thể quyết định theo kiểu như thế. Bởi vì nó là doanh thu mà. Thế cho nên là rất dễ dẫn đến các cái trường hợp overbook. Overbook thì có nhiều nguyên nhân, có thể là do nhân viên bị làm sai. Nhưng cũng có thể có một số nơi, ví dụ như là khi mình đón một cái đoàn VIP quan trọng nào đấy, người ta đầu tiên người ta đặt 10 phòng, mà sau đấy người ta đặt lên thành 12 phòng. Mà đấy là cái đoàn khách của chính phủ, thì mình không thể tách ông khách đấy đi ra một cái chỗ khác được, đúng không ạ? Mình không thể tách hai khách ra một chỗ khác, thì mình sẽ phải bắt buộc là nó sẽ phải trở thành overbook. Đấy. Thế chuyển overbook thì cho nên là mình sẽ phải xử lý với những cái khách mà người ta sẽ đến. Thì trước hết là mình chọn khách để đưa đi như thế nào. Khách càng ở ít đêm thì càng tốt, đúng không ạ? Còn nếu mà khách ở dài đêm thì mình đưa đi xong rồi mình lại phải đưa về. Còn sau khi mình đã xác định được cái khách nào là khách mà mình đã chuyển đi rồi, thì mình sẽ nói chuyện với người ta. Chắc chắn là mình phải xin lỗi người ta rất là xin lỗi, bởi vì là cái đấy là cái trường hợp bất khả kháng và không ai người ta muốn đi nơi khác cả. Thế cho nên là trong cái câu chuyện thì gần như là mình có đưa ra lý do, nhưng mà cái việc mà nói lý với nhau ở đấy là sẽ làm cho hai bên trở thành conflict. Và chỉ có thuyết phục khách để người ta thông cảm với cái quyết định của mình, bởi vì là nó là bất khả kháng. Không phải là vì mình muốn đưa khách đi, mà vì là bất khả kháng. Thế các cái trường hợp như thế thì thường là mình sẽ cố gắng tìm cái nơi nào đó để mà người ta không phải trả tiền cao hơn. Có những trường hợp nếu như phải trả tiền cao hơn thì khách sạn cũng sẽ là người phải trả cái phần chênh lệch đó. Còn nếu trong trường hợp mà không phải trả phần cao hơn mà mình tìm được khách sạn tương đương, thì mình sẽ chính mình là người đi taxi của escort khách sang cái nơi đó, check in cho khách xong, để cho khách người ta ở yên ổn, rồi lúc đấy mình mới về. Đó. Thế còn những cái trường hợp đấy thì mình đều phải từ đầu đến cuối mình phải hỗ trợ cùng với khách để cho người ta cảm thấy rằng là người ta không bị vứt ra ngoài. Đấy. Người ta đến khách sạn nhà mình overbook, nhưng mà không phải là người ta bị tự nhiên người ta thả người ta ra ngoài. Mình phải follow up rất là cẩn thận, chi tiết, và mình phải chăm sóc khách hàng từ trước khi mình liên lạc với họ này, thông báo với họ này, nếu họ đến khách sạn rồi, đúng không? Đúng như em dùng xe của khách sạn hoặc là gọi xe đưa họ đi, dẫn họ sang lo thu xếp. Nếu mà đến hôm sau mà họ quay về thì mình lại đón. Mình xem là họ thanh toán như thế nào, rồi mình lại đón. Tức là tất cả mình sẽ lo cho họ từ đầu đến cuối. Chỉ mỗi một việc là người ta không ở khách sạn mình được thôi. Còn đâu là những cái việc cái gì mình làm được là mình sẽ làm hết để giải quyết các cái vấn đề đó. Khi em sang Sofitel Plaza Hà Nội, em có nói rằng là
em có cơ hội phát triển rất tốt. Một trong cái đó là em tham gia cái chương trình training của Accor này, xong rồi được làm trainer này. Em chia sẻ cho mọi người một chút được không? Tại anh nghĩ rằng cái việc training qua Accor cũng rất hay, hoặc mọi người làm trainer có dễ dàng suôn sẻ với em như mọi cái hay không? Training của Accor là cái hệ thống training mà em vẫn rất là thích và rất là ấn tượng. Em được ông Tổng tạo điều kiện để tham gia vào đội ngũ trainer. Nhưng mà để được certify thành corporate trainer thì không dễ dàng tí nào. Bởi vì là người certify cho mình, nếu anh nhớ, là chị Mitsuchit. Và chị rất là khó tính. Nói là khó tính, nhưng mà nhờ cái sự khó tính của chị và nhờ cái khắt khe của chị mà em có thể trở thành một trainer bậc 2 của Accor. Thực sự là em thế Accor chia ra các bậc như thế nào? Không biết là đến bây giờ Accor còn chia làm các cấp bậc nữa không. Nhưng mà bậc 1 có nghĩa rằng là chị Mitsu chị chỉ cho mình dạy ở trong khách sạn thôi. Nhưng nếu mà mình lên đến bậc 2 thì mình sẽ vượt ra ngoài cái phạm vi của khách sạn và mình được đi training cho các khách sạn khác nữa. Thì cái đấy là phải là chị là người certify. Tức là chị là người cho phép thì mình mới được đi như thế. Còn nếu như mà mình không có đủ năng lực để chưa có đủ năng lực để đi ra ngoài để dạy thì chị sẽ chỉ để cho mình dạy ở trong khách sạn của mình thôi. Đó. Và đương nhiên là ví dụ như nếu như mình muốn đến bậc 2 chẳng hạn, là mình phải qua một số những cái mình phải được certify của một số những cái topic nhất định thì mình mới được lên đến level 2. Vâng. Thế em đã được certify dạy những chủ đề gì? Cái chủ đề đầu tiên mà em được certify là Keys to Communication. Sau đấy thì là Welcome at Luxury Sector, Appearance and Attitude, Keys to Luxury Experience, Supervisory Skill. Nhiều lắm. Rất nhiều, nhưng mà em ấn tượng nhất với chương trình nào? Tại sao em thích nó? Em ấn tượng với Key of Luxury Experience. Bởi vì là đúng là đến cái khi mà mình và cái appearance and attitude. Bởi vì hồi đó là Sofitel đang từ cái giai đoạn chuyển mình, tức là người ta gần như là rebrand và người ta định vị lại là người ta là luxury. Cho nên là nó có những cái bài dạy về luxury. Có bài dạy về luxury thì một trong những cái thứ mà nó cũng ảnh hưởng đến em rất nhiều đấy là cái appearance attitude. Có nghĩa là ở lần đầu tiên ở trong cái bài đấy em được thấy rằng chỉ trong vòng 8 giây đầu tiên người ta đã có ấn tượng về bản thân mình rồi. Cho nên là bất cứ một cái lúc nào mình cũng phải xây dựng một cái hình ảnh đẹp. Còn ví dụ trong cái lúc đấy mà mình chót để lại cái hình ảnh mình là một người đánh đá, mình là một người ghê gớm, hay là mình là một người điêu ngoa hay cái gì đó, thì cái hình ảnh đấy nó sẽ đi với người ta trong suốt một cái thời gian dài mà rất khó để mình bỏ ra được. Thế cho nên là 8 giây đầu tiên vô cùng quan trọng. Mình phải tạo ra cái hình ảnh của mình từ tư thế tác phong, lời ăn tiếng nói, hay là diện mạo, tóc tai, cách trang điểm, và tất cả người ta sẽ để ý đến cái diện mạo của mình. Thế thì đấy là một cái mà rất quan trọng. Và nếu như mà mình đến các khách sạn Sofitel sau cái thời điểm đó nhé, mình sẽ nhìn thấy rằng là tất cả các bạn sẽ có một cái tiêu chuẩn diện mạo rất là tốt. Từ cái dáng đi, dáng đứng, hay là cái tóc các bạn ấy buộc lên nó phải đúng là kiểu tự nhiên nhưng mà rất là sang trọng. Không bao giờ có một cái buộc tóc màu đỏ, màu vàng, hay là những cái nơ màu xanh, màu tím. Tất cả cái tóc của người ta nó rất là tự nhiên, rất đẹp. Trang điểm nhẹ nhàng, kín đáo, nhưng mà rất sang trọng. Cho nên là đấy là sau cái đợt mà dạy về appearance attitude thì tất cả các khách sạn Sofitel đều có diện mạo rất là tốt.
rất tuyệt vời. Đấy là một cái chương trình tiếp theo, đấy là cái chương trình Keys of Luxury Experience. Thì nó dạy cho người ta để mà có được một cái sản phẩm sang trọng, nó có 3 yếu tố. Yếu tố thứ nhất là yếu tố chuyên môn. Yếu tố chuyên môn thì nó đòi hỏi là cái người mà làm ở trong cái khu vực sang trọng đấy phải là chuyên gia trong lĩnh vực đó. Anh cứ nhìn Metropole mà người ta có những cái đĩa đồ ăn ấy, thì mỗi một cái đĩa đồ ăn đấy nó là một cái gần như là một tác phẩm nghệ thuật. Người ta vẽ, đúng không ạ? Cũng là một cái miếng cá hồi, một suất cá hồi, nhưng mà xung quanh cái miếng cá hồi đấy người ta vẽ. Mình nhìn mỗi một cái đĩa thức ăn nó là một cái tác phẩm nghệ thuật. Thì cái người mà làm chuyên môn đấy, nếu mà người ta không phải là chuyên gia trong lĩnh vực đấy, thì nó sẽ không tạo ra được một cái vị. Và trong cái tiêu chuẩn của luxury nó phải là authentic, có nghĩa là vị chuẩn. Đã là làm món Pháp là phải chuẩn Pháp, đã làm món Việt là phải chuẩn Việt. Nó dùng hẳn từ là authentic. Và cái người chuyên gia đấy, người ta phải thực sự là chuyên gia trong lĩnh vực ẩm thực. Người ta phải cảm thấy rất, đưa ra món ăn ra cho khách là người ta phải cảm thấy vừa có cái vị ngon, vừa được thưởng thức bằng các cái giác quan khác nhau, đều cảm thấy sung sướng. Em vẫn nói với các bạn là vào 5 sao là phải được sướng cả 5 giác quan. Đúng. Đã là 5 sao là phải được sướng cả 5 giác quan. Và cái để có một cái chuyên môn tốt ấy, thì trong cái bài dạy người ta cũng nói với mình là để có chuyên môn tốt thì mình phải khắt khe với bản thân, nghiêm khắc với bản thân. Mình phải consistent, tức là lúc nào cũng giữ nguyên một cái chất lượng như thế. Chứ không phải là hôm nay thích thì làm, mai không thích thì không làm. Thứ nhất là nghiêm khắc, cái thứ hai là consistent, là liên tục. Và đấy là cái cơ bản. Bên trên đấy nữa là mình phải có đam mê. Tức là anh làm cái đĩa cá hồi rồi, nhưng mà anh phải thích tạo ra được một cái đĩa cá hồi xinh xắn, đẹp đẽ cơ. Anh làm ra một cái bánh, nhưng mà anh phải thích làm ra được một cái sản phẩm tốt. Ví dụ như là anh ăn cái bánh macaron của Sofitel, tức là cho vào miệng một cái mình cảm thấy nó tan. Đấy, thì cái người làm bánh đấy, người ta phải tìm cách nào đấy để mình có được một cái bánh mà ăn miệng một cái nó phải tan. Mà người ta ăn ở những cái macaron khác, ở những nơi khác rồi nó không được như thế. Thì nó phải đam mê, nó phải nhiệt tình, trên cơ sở của nghiêm khắc với bản thân và liên tục. Đấy là để có một cái sản phẩm, tức là đấy là tính chuyên môn. Giống như cái Huyền ấy, nó bảo là cái khay này chưa đẹp ấy, là chưa được ấy. Đó. Thế yếu tố thứ hai là yếu tố, tức là dịch vụ từ trái tim. Mình làm cái gì nó cũng phải xuất phát từ cái việc mình mong muốn mình làm được cái gì đó cho khách hàng. Tức là yếu tố đầu tiên, yếu tố chuyên môn đấy, nó sẽ tạo ra tính hiệu quả. Hiệu quả mà tức là tạo ra được một sản phẩm đẹp. Thế còn cái yếu tố thứ hai là dịch vụ từ trái tim. Dịch vụ từ trái tim thì nó sẽ tạo ra cái sự kết nối đối với khách hàng. Ví dụ như ngày xưa mình có những khách VIP chẳng hạn, là mình sẽ tìm xem là cái ông khách VIP này ông thích gì, ông thích gì thì mình làm cái đó. Em nhớ, thực ra thì em cũng không nhớ rõ là nó là khách sạn nào, nhưng em nhớ có một cái việc như thế này mà làm cho khách người ta đã là rất ấn tượng. Tức là có một cái ông chủ tịch tập đoàn, ông mới đến cái khách sạn đó. Thì vào cái ngày mà welcome cái ông đó thì các bạn guest relation, các bạn đã có một cái bức ảnh gia đình của ông ấy. Bên cạnh những cái đồ mà người ta bày biện các thứ thì họ có một cái bức ảnh gia đình nhà ông ấy. Và ông ấy cảm thấy rằng là sao bọn này nó lại có thể có cái bức ảnh gia đình của mình vào cái thời điểm đấy nhỉ. Thế mà người ta rất ấn tượng với cái đó. Tức là dịch vụ từ trái tim, tức là mình phải luôn luôn tìm thấy cái gì mà nó có cái sự kết nối đối với khách hàng.
và làm cho người ta rất là ấn tượng, rất ấn tượng. Khách của IBM đến thì mình sẽ làm cái gì mà nó có cái gì đấy màu sắc của IBM. Khách của Coca đến thì mình làm cái gì đấy nó có cái màu sắc của Coca chẳng hạn, tức là nó tạo ra một sự kết nối. Thì cái người mà làm cái dịch vụ đấy, người ta luôn luôn phải động não, người ta luôn luôn phải suy nghĩ để tìm ra cái gì đấy phù hợp. Thực ra ngày xưa ví dụ khách mà ông CEO VIP của Coca, ví dụ Metropole, cũng đơn giản lắm, là em biết là cái gì không? Trong minibar chỉ có để những cái đồ uống và có đồ của Coca, không để đồ của Pepsi. Không đủ để đồ đối thủ cạnh tranh, đúng không? Đúng rồi. Ok, thì đấy tức là đấy là yếu tố thứ hai. Yếu tố đầu tiên là chuyên môn này. Yếu tố thứ hai là dịch vụ từ trái tim này. Và yếu tố thứ ba không thể thiếu đối với cái sản phẩm 5 sao, đấy là yếu tố thẩm mỹ. Tức là nhìn cái lúc nào cũng phải đẹp, cái gì cũng phải đẹp. Em rất ấn tượng với cắm hoa của Metropole. Rất ấn tượng với cắm hoa của Metropole. Và em vẫn nhớ ngày xưa ấy, Metropole có một cái từ nó gọi là nghi thức ánh sáng. Đến giờ này thì phải tắt loại này, đến giờ kia thì phải bật cái từng này đèn, đến giờ nào đấy thì phải làm cái gì đó. Và cụ thể là họ đã có một cái nghi thức về nến, tức là họ đến cái giờ, em nhớ là tầm 5:30 hoặc 6 giờ gì đó, họ sẽ ra họ thắp nến ở cái cây, ở cái chỗ hoa, ở chỗ sảnh đó. Tức là người ta tạo ra cái nghi thức về ánh sáng, làm cho khách hàng người ta cảm thấy rất là ấn tượng về cái ánh sáng ở đó. Họ có rất là nhiều cái nghi thức khác nhau mà nó làm cho nó tạo nên cái ấn tượng. Thế và đấy là, và cái yếu tố thẩm mỹ một cái nữa rất là quan trọng, đấy là yếu tố thẩm mỹ đến từ chính nhân viên. Có một câu người ta nói rằng là cái sự cuốn hút ấy, hay là sự quyến rũ ấy, charming ấy, là đến từ ngôn ngữ cơ thể. Thế cho nên là trong cái training với nhân viên, người ta sẽ training từ dáng đi, dáng đứng, từ cái cách là mình present cái menu, như thế nào là cái hành vi lịch lãm, mời khách thì như thế nào, tay thì đưa như thế nào, chụm như thế nào, và mềm mại như thế nào. Tức là bởi vì là cái sự cuốn hút nó đến từ cái ngôn ngữ cơ thể, cho nên là tất cả mọi người, nếu mà mình muốn làm cho khách có một cái ấn tượng tốt về nhân viên thì tất cả mọi cái hành vi cử chỉ, hay là cái nét mặt, hay cái mọi cái nó đều phải ấn tượng và đóng góp vào đấy. Đúng rồi. Cho tốt lên. Đó, đấy là cái yếu tố thẩm mỹ. Nếu không có yếu tố thẩm mỹ thì không thể tạo ra sự sang trọng. Bắt buộc phải có yếu tố thẩm mỹ. Như vậy là nó có 3 cái. Một là chuyên môn, mình phải là chuyên gia. 2 là dịch vụ từ trái tim, mình phải dùng cái tâm của mình, cái đầu của mình để tạo ra sự kết nối với khách hàng. Và 3 là yếu tố thẩm mỹ, phải đẹp, đẹp đến mức độc đáo. Đấy. Còn nếu mà không đạt được cái đó thì nó sẽ không tạo ra một cái sản phẩm sang trọng hoặc là 5 sao. Anh nghĩ cái này cũng rất là hữu ích cho các bạn làm trong ngành khách sạn, và đặc biệt muốn hướng tới một cái dịch vụ sang trọng đẳng cấp. Cho anh hỏi một câu, thế thì theo em đấy, để những phẩm chất nào để mọi người có thể trở thành được những trainer, những người đào tạo cho Accor, hoặc những nhân viên bình thường có cơ hội để được làm cái đấy hay không? Cái em nhớ là Miss Sochit dạy bọn em một cách rất kỳ công. Trước khi mình dạy một bài nào đó, mình phải có kiến thức một cách rất đầy đủ về cái bài đó. Và đặc biệt là mình phải có một cái cấu trúc bài giảng rất là đầy đủ từ đầu đến cuối. Chuẩn bị kỹ càng. Mỗi một lần mà bà ấy certify cho bọn em một cái topic nào đó thì hầu như là bọn em sẽ phải làm việc khoảng độ 16-18 tiếng một ngày để mà ngày hôm sau có thể lên đứng giảng lại bài. Mỗi một câu mình nói mà chưa đúng, chị có thể yêu cầu mình nhắc lại 6, 7, 8 lần. Giọng nói mình được chưa? Cái vị trí mình đứng đã tốt chưa? Cái thần thái của mình đã được chưa?
cái nội dung câu nói đấy đã chuẩn chưa. Tức là khi nào chuẩn thì thôi. Và một trong những cái điều mà chị Mitsu chị nói với bọn em là gì? Khi mình dạy cho ai, mình đã có một buổi đào tạo, thì sau cái buổi đào tạo đấy, người học viên người ta phải mang về được cho người ta cái gì? Những đây là mình đang dạy cho người lớn, chứ mình không dạy cho trẻ con. Nhưng kể cả dạy cho người lớn đi chăng nữa thì người ta cũng phải mang được về một cái gì đó. Mang quyển sách về. Chị dùng mà là một cái hạt, một cái seed, một cái hạt để người ta đút vào trong túi, người ta mang về làm thành cái hành trang của người ta, cho cuộc đời của người ta. Còn nếu như mà dạy xong mà nó lại không đọng lại cái gì thì nó phí mất cái thời gian của mình và phí mất thời gian của chị. Cho nên là nếu như mà anh nhìn với Success dạy, anh sẽ cảm thấy là chị rất là tâm huyết, đam mê. Từ cái ngôn từ của chị sử dụng rất là chuẩn xác, và cái âm lượng của chị dùng bao giờ cũng thấy cái lời nói là nó sẽ đi từ gần như là từ bụng dưới, hoặc chứ không phải là đi họng rộng ở đây, làm cho cái sức truyền cảm của chị nó rất là tốt. Thì đấy là những cái thứ mà chị yêu cầu. Chuẩn bị thật là kỹ, chưa chuẩn bị kỹ chưa được đứng dậy. Không có cái việc dạy qua loa, bởi vì nó mất thời gian của rất nhiều người. Thế và dạy thì một trong những cái thứ mà em cũng học được của chị là những cái ví dụ mình đưa ra phải là ví dụ thật mà nó sát với cái thực tế mà người ta làm. Và những cái ví dụ đấy người ta nhớ nhiều là ở ví dụ mà. Đúng không ạ? Thế cho nên là mình phải đưa ra những cái ví dụ nó rất là sát thực tế, thì người ta mới có thể nhớ và áp dụng được. Không tâm huyết và không chuẩn bị kỹ thì không đứng dậy. Và đã đứng dậy thì phải để lại cho người ta một cái gì đó để người ta có thể học được và người ta mang về người ta sử dụng. Đang ở Sofitel Plaza Hà Nội, sau đấy em lại có một bước ngoặt, chuyển sang làm một khách sạn nhỏ, boutique, là khách sạn Conifer Boutique Hà Nội. Sao lại tự nhiên có một bước rẽ như thế? Cũng hay. Cái lúc đó em đang làm training manager, tức là em làm front office manager của Sofitel, xong thì em sang làm training manager. Và lại có một cơ hội nữa, tức là cái lúc đó là Conifer mới mở cửa được một vài tháng, đúng không ạ? Thế thì em được mời sang đó để làm GM. Cũng có cái cảm giác như lúc đầu là mình đang làm 5 sao, vì sao mình đi sang làm 3 sao? Tội gì mà đi làm 3 sao, đúng không ạ? Thế nhưng mà sau khi mà sang làm 3 sao thì cảm thấy là đấy cũng là một quyết định rất là hay, bởi vì nó cho mình một cái trải nghiệm rất là mới. Bây giờ mình làm khách sạn 3 sao, mình là GM khách sạn 3 sao, một mình tự lo, tức là một mình xoay sở làm sao để nó tốt, đúng không ạ? Thế và thành hay bại đều là danh tiếng của mình cả. Cho nên là cái cảm giác đầu tiên là đây là như là một đứa con của mình, và mình phải làm mọi cách như thế nào đấy để cho nó tốt hơn. Cũng rất may là Conifer cũng là một cái thành công rất là tốt. Conifer vào thời điểm đó là mặc dù là chỉ có 34 phòng, nhưng mà doanh thu rất tốt và giá phòng trung bình cao nhất trong tất cả các khách sạn 3 sao ở Hà Nội. Có một số những cái thứ mà em rút ra được từ cái khi mà mình làm GM của Conifer, đó là đầu tiên là em thích Conifer. Khi em đến là em thích, bởi vì Conifer có một cái sản phẩm nhỏ nhưng mà nó là boutique, và nó mỗi một cái phòng của nó rất là xinh xắn. Vừa tất cả mọi cái khuôn viên, từ phòng ngủ rồi là nhà vệ sinh rồi là ban công đều rất xinh xắn, vừa phải. Và bước vào phòng một cái nó có một cái mùi thơm của gỗ hương, đúng không? Mùi thơm của gỗ hương. Và mặc dù nó nhỏ như thế nhưng mà tất cả các hệ thống từ phòng cháy chữa cháy rồi loa rồi là nước rồi điện điều hòa rất là tốt. Thế cho nên là cái sản phẩm của nó tốt. Thế thì cái hồi đó em có nhớ một cái việc là em nghĩ rằng là một khách sạn nhỏ như thế này, nếu mà mình bán giá rẻ
doanh thu trả được bao nhiêu, mà nó rất là mất công để mà mình manage. Thế cho nên là em quyết tâm là em phải nâng giá của cái phòng bán phòng lên. Anh nhớ cái phi vụ đấy mà. Cái phi vụ đấy em cũng làm cho bạn Hiệp phụ trách kinh doanh của H&K Hospitality cũng rất là mệt mỏi với em này, đau đầu với em này, có đúng không? Đúng, hồi nhớ đấy là bạn Hiệp bạn đã đi link với một công ty du lịch. Và bạn ấy đã ký hợp đồng với người ta gần như là đến bước cuối cùng rồi. Là 65 đô một phòng. Net có cả ăn sáng. Nhưng mà em bảo bán 65 đô không được. Không được bán 65 đô mà phải bán là 75 đô. Em cương quyết là phải bán 75 đô. Đấy là một. Cái thứ hai, vì khách sạn đấy nó chỉ có 34 phòng, cho nên là đoàn khách không được quá 15 phòng. Bởi vì nếu mà mình bán 15 phòng cho đoàn đấy thì đến hôm sau thì mình hết phòng bán cho những người khác. Cho nên là mình limit cái số lượng phòng của đoàn đấy, và đồng thời mình yêu cầu là tăng giá. Cũng may là bạn Hiệp bạn xoay sở được. Bạn xoay sở được và khách về sau thì cũng đã đồng ý để ký với giá 75. Hồi đó là đã tăng lên được đến 10 đô rồi. Anh nghĩ là cũng may mắn lúc đấy là quyết định tăng giá rất là đúng này, nhưng em cũng rất kiên quyết cho là doanh thu cũng rất tốt. Nhưng hỏi nhỏ rằng là thế em với bạn Hiệp bây giờ còn mâu thuẫn, còn ghét nhau không? Nó cũng ghét em một thời gian. Bởi vì là thực ra là em không phải là bạn Hiệp là phụ trách không chỉ có khách du lịch, còn phụ trách cả online nữa. Và em cũng ép bạn ấy cả online. Tức là giá online cũng phải cao và giá du lịch cũng phải cao. Thế cho nên là thời đấy là cũng hơi căng đấy. Tuy nhiên là về sau mọi thứ nó lại kết quả nó lại rất là tốt. Rất là tốt. Và mình có cái giá du lịch cao, cho nên là về sau mình có cả cái giá corporate nó cũng cao nữa. Em nhớ là mình đã thu hút được cả ví dụ như là khách World Bank chẳng hạn. Khách World Bank mà người ta cũng ở đấy một cách rất là thoải mái, và mình nằm vào trong cái list lựa chọn của World Bank. Đấy là một cái rất là thành công, mặc dù khách sạn rất nhỏ. Thực ra đấy là một là vị trí khách sạn tốt, hai là dịch vụ tốt, và ba là thực ra có một cái là anh thấy lúc đấy bọn em làm rất tốt cái team đấy là cũng phục vụ khách bằng cả trái tim, rất chăm chút khách này, để ý từng chi tiết, phục vụ khách rất hài lòng, rất happy, đúng không? Đúng rồi. Cái mà em đưa từ 5 sao về là tinh thần phục vụ. Tức là vì mình có mỗi 34 phòng thôi, số lượng khách nó rất là ít, cho nên là chăm sóc từng khách một. Em nhớ là có một cặp vợ chồng, em làm ở Conifer 2 năm thì em được gặp họ 3 lần. Tức là 3 mùa hè. Họ đều, mùa hè đầu tiên họ ở đó, xong đến mùa hè thứ 2 họ quay lại, và mùa hè thứ 3 em vẫn được gặp họ ở đấy. Tức là người ta yêu quý khách sạn, người ta cảm thấy rằng là cái team của mình, người ta nhớ tên từng nhân viên một. Đó. Và các bạn ấy, nhân viên của mình cũng rất là vô tư, phục vụ một cách rất là thoải mái. Thế cho nên là khách người ta đã rất là thích. Đấy cũng là một cái điểm mà rất là cần phải có, và mình phải tạo ra được một cái standard về việc phục vụ khách cho tất cả mọi người. Đó. Còn một cái thứ nữa mà mình cũng cần phải làm, đấy là bước chân ra từ 5 sao nó sẽ có rất nhiều tiêu chuẩn tốt. Tuy nhiên là khi mình từ 5 sao mình ra làm GM của 3 sao, nó có một cái điều có thể sẽ làm cho các bạn sốc, đó là các trưởng bộ phận của 3 sao không giống như các trưởng bộ phận 5 sao. Lương không cao thì mình không thể đòi hỏi người ta thực sự là trình độ tốt được. Cho nên là khi từ 5 sao ra 3 sao, mình cần phải có kiến thức tương đối tổng thể để mình có thể, ví dụ như trưởng bộ phận housekeeping họ thiếu cái gì mình có thể bổ sung cho họ cái đó. Trưởng bộ phận bếp thiếu cái gì mình có thể bổ sung cái đó. Kế toán có thể mình bổ sung một chút, kỹ thuật cũng như thế. Thế cho nên là mình trong cái lúc mà mình làm ở 5 sao, mình quan sát các bộ phận và mình thu thập những cái kinh nghiệm để mà mình có thể về sau nếu như mà mình ra 3 sao mình có thể chia sẻ với các bạn trưởng bộ phận, mình xây dựng cái team. Và em cũng không biết làm sao nhưng mà team Conifer bây giờ thành công lắm. Toàn GM với lại trưởng trưởng các bộ phận rồi
rất thành công. Rất nhiều các bạn đã thành công, như là gì nhỉ, Toàn này, hay là Tùng này, Hà này, Hà bây giờ trưởng bếp này, đúng không ạ? Tùng là trưởng FB này, rồi là Toàn FOM này, Hương Sense bây giờ cũng làm GM này, Hiệp bây giờ cũng phụ trách kinh doanh của H&K này. Đúng rồi, tức là các bạn ấy rất là thành công. Team của Onlyfans vào thời đấy cũng rất thành công, đến bây giờ rất thành công, làm còn vị trí cao hơn em rất nhiều. Nhiều bạn Việt Nam cũng muốn được làm GM và giám đốc của khách sạn boutique, khách sạn 3 sao hoặc nhiều khi là 4 sao nữa. Thì theo em cần gì để có thể đáp ứng được làm vị trí đấy? Các bạn cũng phấn đấu, cũng muốn mà, để biết mình sẽ chuẩn bị các bước theo như thế nào. Em cũng thấy rằng là đầu tiên thì mình phải có kiến thức, mình phải tích lũy kiến thức, đúng không ạ? Mình tích lũy được càng nhiều kiến thức, và không phải chỉ có bộ phận của mình và các cái bộ phận khác nữa, mình nhìn ngó liên tục học hỏi trong quá trình mình làm ở khách sạn 5 sao. Việc tích lũy kiến thức đấy là rất cần thiết và liên tục. Xong đấy thì thứ hai là khi mình ra mình manage cái team, thì cái quan điểm mà manage một team là như em nói lúc trước, em đã chia sẻ rồi, mình sẽ phải đào tạo người ta, trợ giúp cho người ta, tôn trọng cái năng lực của người ta, tạo điều kiện để cho người ta làm việc, và xây dựng cho một cái team mà người ta thực sự người ta muốn theo mình, người ta muốn làm cùng với mình, thì mình mới có được cái sự support. Còn nếu như mà team của mình mà không tốt thì mình cũng sẽ không thành công được. Một thứ nữa đấy là mình cần phải biết làm việc với các cái chủ đầu tư Việt Nam. Mình cần có khả năng thuyết phục họ để áp dụng một số những cái tiêu chuẩn 5 sao. Và đồng thời bản thân mình cũng cần phải hiểu rằng có một số tiêu chuẩn của 5 sao không thể áp dụng được vào những cái nơi như thế, thì mình phải adapt, linh hoạt. Linh hoạt. Sau khi đã rất thành công ở Conifer, xong rồi em chuyển sang Mela Hà Nội, trải nghiệm mới như thế nào? Thích hay không thích? Nhanh nghĩ là thích, bởi vì em ở đây được đến hơn chục năm rồi, đúng không? Đúng. Mela thì cái thích nhất là đây là một cái địa điểm mà mình được đón rất nhiều khách VIP, đón nhiều khách VIP lắm. Em tin rằng là không khách sạn nào ở Hà Nội đón được nhiều nguyên thủ quốc gia hơn Mela. Thế là có rất nhiều ảnh đẹp với các nguyên thủ quốc gia. Có rất nhiều ảnh đẹp với các nguyên thủ quốc gia. Nếu mà mình nhìn ở dưới sảnh thì anh sẽ nhìn thấy rất nhiều các cái ảnh, và đấy là chỉ có một số những cái ảnh mà bọn em đã lựa chọn ra, bởi vì không thể đăng hết được. Mỗi một năm Mela sẽ đón tiếp khoảng độ hơn 10 nguyên thủ quốc gia. Đấy là rất là bình thường. Bọn em rất sướng, bởi vì là anh gì nhỉ, Thủ tướng Canada, đẹp trai, rất đẹp trai, phong độ. Đúng rồi, bọn em có ảnh rất đẹp với anh ấy. Đó, ví dụ như thế chẳng hạn. Hay mới gần đây bọn em có ảnh với tổng thống Indonesia, rồi Mông Cổ, tổng thống Mông Cổ. Đấy là mới gần đây thôi. Thế và mọi người hỏi là ở Mela thì sao lại được đón nhiều nguyên thủ thế, và có cảm thấy khó khăn không? Nhưng mà đối với bọn em thì gần như bây giờ nó đã thành quy trình rồi. Tất cả mọi bộ phận đều gần như khi mà có một cái đoàn nguyên thủ nào đó thì nó đã thành một cái barem rồi. Bộ phận này làm cái này, bộ phận kia làm cái kia. Công tác chuẩn bị thì đương nhiên là bao giờ cũng rất là tốt rồi. Công tác đón tiếp của lễ tân thì cứ đến cái giờ mà đoàn về đấy là ai đứng ở vị trí nào, người tặng hoa, người bấm thang máy, hay là người escort, hay người trải thảm đỏ, hay là đâu đã vào đấy rồi. Tức là nó đã thành quy lát rồi, cho nên là rất là thích. Nghe số Hiền cũng rất sướng, luôn suôn sẻ. Cái nữa là Mela được có đón rất nhiều quốc khánh, đón rất nhiều các đại sứ, bởi vì liên tục có quốc khánh tổ chức ở Mela. Thế cho nên là đấy là những cái thứ mà
thực sự là rất tự hào. Em đón rất nhiều nguyên thủ quốc gia, rất nhiều khách VIP, nhưng khách nào mà em ấn tượng nhất? Có một đoàn mà em rất ấn tượng, đấy là đoàn Triều Tiên. Bởi vì là cái đoàn Triều Tiên là cái đoàn đặc biệt hơn các cái đoàn khác ở cái chỗ là người ta rất kỷ luật. Người ta rất kỷ luật và người ta yêu cầu an ninh rất cao. Và những cái tùy tùng của đoàn đó người ta cũng rất là kỷ luật. Ở trên phòng thậm chí người ta dùng khăn xong người ta lại gấp khăn lại. Mỗi lần đi xuống ăn hoặc là gì đó rất là trật tự, không ồn ào. Đấy là một đoàn mà em rất là ấn tượng. Một đối tượng khách nữa mà cũng vô cùng ấn tượng, đấy là khách Mỹ. Các đoàn khách Mỹ đẹp trai. Mê trai. Đầu tiên là rất đẹp trai, diện mạo rất tuyệt vời. Bao giờ diện mạo rất tuyệt vời. Lúc mà người ta không phải ở trong công việc thì người ta rất là casual. Thậm chí bọn em có thể đón một ông trung tướng mà khi ông đến đây áo phông, quần sóc, không com lê cà la vát gì cả. Bởi vì lúc đấy ông chưa vào việc. Và gần như khách Mỹ không bao giờ người ta yêu cầu mình là xách hành lý cho người ta. Hành lý của người ta có 25 cân, 30 cân hay là một hành lý, hai hành lý, hầu hết là người ta sẽ tự người ta kéo. Và mỗi một khi mà người ta xuống đến sảnh để chuẩn bị đi làm một công việc gì đó, người ta đã mặc đồng phục vào trên người rồi ấy. Tư thế tác phong rất là chuyên nghiệp, thẳng, không ngả ngớn, không ồn ào. Đấy là cái đối tượng mà em cũng rất là ấn tượng. Hay là ví dụ như là khách Sinh chẳng hạn, đoàn Sinh, tất cả các đoàn Sinh đều có kế hoạch từng chi tiết. Giờ này làm việc gì, như thế nào, trên phòng đặt cái gì, họ có kế hoạch rất chi tiết. Và họ phối hợp với khách sạn một cách liên tục. Những cái người mà phụ trách ấy, người ta hầu như là có thể đến 5 phút, 7 phút người ta lại có thể có những cái contact với mình để mà thông báo rằng là tôi cần cái này hay tôi cần cái kia, để mà mình có cái sự phối hợp. Đấy là cũng là một cái đối tượng mà rất là ấn tượng. Tò mò thêm một tí thôi, tại đoàn khách Triều Tiên đấy, thế em có được chụp ảnh này, có ấn tượng với Kim Jong Un không? Chụp ảnh thì rất khó. Chụp ảnh rất khó, tức là hôm đấy chỉ có tổng giám đốc của em được chụp ảnh với ông đó. Và nói thì hơi tức là trước khi mà mình bắt tay là mình sẽ phải dùng cồn mình xoa tay. Đó. Thì cái đấy không biết là có phải là yêu cầu của họ hay không, nhưng mà về phía Bộ Ngoại giao của mình là người ta yêu cầu như thế, là sẽ phải ra đằng sau, phía đằng sau bách ấy, mình xoa tay cồn trước khi mình bắt tay người ta. Thì đấy là một cái chi tiết, nhưng mà cái đấy thì cũng là một cái sự cẩn thận thôi. Không được chụp ảnh. Không có bất cứ phải xin phép và được chụp ảnh mới được chụp ảnh. Ngoài cái việc ấn tượng đón rất nhiều khách VIP, các nguyên thủ quốc gia, rồi nhiều cái ngày quốc khánh, các đại sứ, ấn tượng gì nữa về Mela? Lấy cơ hội để quảng bá Mela đấy. Rất là ấm áp, một cái team rất ấm áp. Bọn em có rất nhiều người nhân viên làm từ những ngày mở cửa. Và rất nhiều nhân viên trên 10 năm, trên 15 năm, 20 năm, 25 năm. Bởi vì là chắc chắn là ai cũng sẽ có cái kế hoạch phát triển của bản thân, hoặc là một cái mỗi một người có một cái cách đánh giá. Tuy nhiên là phải làm một cái gì đó thì nhân viên người ta mới muốn ở lại đây lâu dài. Thì ở đây nó có bọn em có một cái team làm việc rất là tốt. Và mọi người luôn luôn support nhau. Kể cả là từ tổng giám đốc cho đến nhân viên đều tức là luôn luôn cảm thấy nó có một cái sự gần gũi. Thế cho nên là tập đoàn Mela là tập đoàn mang tính gia đình. Thế cho nên đấy là một trong những cái đặc thù của Mela. Luôn luôn các cái sếp của tập đoàn cũng rất là gần gũi với bọn em.
Gần như là biết thuộc từng trưởng bộ phận một. Cái nhân viên thấp hơn thì có thể là hơi khó, nhưng mà trưởng bộ phận với lại tức là cấp bậc thứ nhất, cấp bậc thứ hai trong bộ phận là mọi người sẽ biết đến từng người một. Đấy cũng sang là một bên cái lý do. Mela này em có được học đào tạo training gì không, hoặc em có cơ hội làm training không? Em không chính thức làm trainer của Mela, nhưng em cũng có cơ hội để training cho tất cả nhân viên của Mela, bởi vì là có những chương trình training của Mela mà mang tính đại trà của từ tập đoàn đưa xuống thì em đều được certify và em đều được dạy cho các bạn. Bởi vì là tức là em sẽ cùng với các bạn khác nữa để training cho các bạn tất cả các cái bộ phận, tất cả. Bởi vì trong ngành khách sạn là luôn luôn phải training, đào tạo nhân viên để cập nhật thì nó mới dịch vụ càng ngày nó càng tốt hơn. Tại vì trong ngành khách sạn nó cũng sẽ thay đổi và khách người ta cũng chờ đợi và người ta expect một cái gì nó sẽ cao hơn, đúng không? Thế trong tương lai em có ý định là sẽ move sang một tập đoàn khác, hay là muốn lên một vị trí khác, hay là sẽ ở Mela mãi mãi? Câu hỏi hay đấy nhỉ. Thực ra em cũng đã có cơ hội để move lên một vị trí cao hơn. Có nhiều cơ hội để move lên vị trí cao hơn. Và những cái thời gian gần sát đây em cũng đã có cơ hội để move lên vị trí cao hơn. Thế tuy nhiên là vào những cái thời điểm đó thì em có những cái việc khác mà nó cần phải tập trung hơn, cho nên là em cũng chưa move. Cái việc có phát triển nữa hay không thì hoàn toàn có thể. Còn đến khi nào thì sẽ đợi đến cơ hội. Có một cái bật mí mọi người là có một cái rất hay Hiền nên chia sẻ. Đấy là Hiền đã được điều động vào Mela Resort ở Đà Nẵng, đúng không? Để phụ trách operation, gọi là operation manager. Vâng. Anh nghĩ là một cái trải nghiệm cũng rất hay này. Xong rồi em rút ra được kinh nghiệm gì, cái gì sẽ làm em nhớ và chia sẻ với mọi người? Mela Đà Nẵng là một sản phẩm gần như khác hoàn toàn với lại Mela Hà Nội, bởi vì nó là resort. Thế và khi vào đấy thì mình có một vị trí đúng là đứng mũi chịu sào, bởi vì là trên mình chả có ai cả. Và mình phải tự lo về khách sạn. Thế thì cái hay là mình có cái cảm giác là mình phải chịu trách nhiệm về một cái gì đấy đây. Thế thì cái lúc đấy bắt đầu mình phải nhìn ngó tất cả các cái khu vực, và để xem là mình có thể improve được cái gì của từng khu vực đó. Ở trong cái resort thì em thấy có một cái khác, đấy là cái cảnh quan là một cái rất là quan trọng với khách của resort. Thế cho nên là bất cứ cái chỗ nào mà nhìn thấy nó chưa được xinh xắn lắm, nó chưa được đẹp lắm ấy, thì chắc là mình sẽ phải đầu tư để mình làm ngay, bởi vì nó là cái lúc ngay từ cái diện mạo ban đầu của resort. Với em là em ấn tượng cái điều đó, bởi vì là ở trong City Hotel này thì những cái cảnh quan đấy nó ít, nhưng mà ra đến resort thì cảnh quan rất là nhiều, mà nhất là các bể bơi là những cái signature của nó thì rất là quan trọng. Thế và em đến lúc đấy khi mà mình phải chịu trách nhiệm về các cái bể bơi đấy, em mới thấy có một cái như này, tức là trước kia ở trong khách sạn không, trong khách sạn Đà Nẵng, Mela Đà Nẵng, là cái tiêu chuẩn của bể bơi là 1,5 mét. Khi em thò chân xuống cái bể bơi 1,5 mét em bị lọt thỏm bởi vì em quá thấp. Nhưng mà về sau thì đúng là các nơi người ta đều chỉ làm bể bơi khoảng 1,4 mét thôi. Thực ra mọi người làm đúng đấy, là đúng 1,5 mét không phải là sai. 20 1,25 là chuẩn nhất ở Việt Nam. Tại người Việt Nam mình đâu có cao. Thế nhưng mà mình lại làm 1,5 mét thì cái lúc thứ nhất là mình sẽ phải quan sát nhiều hơn, và nhiều người ta sẽ cảm thấy nó hơi mất an toàn. Thế cho nên là nhiều nơi bây giờ
chỉ làm 1m4 thôi, hoặc là mét bao nhiêu đấy thì đấy thôi. Thế Nhưng thấy mà nó sâu như thế, thấy nguy hiểm thế thì có take action gì không? ở 5 sao thì bao giờ cũng có người canh bể bơi rồi. Cái đấy là chắc chắn. Không bao giờ không có người 24/24, tức là lúc nào có mở một cửa bể bơi là phải có người canh. Cho nên là cái action đấy là rất là bình thường. Tuy nhiên là đây là cái cảm giác của em riêng về cái độ sâu đấy thôi. Chứ không phải là mình không có người canh. Em vừa rồi em nói rằng là bởi vì cảnh quan rất quan trọng, để đi đến những chỗ này chỗ khác mình cảm thấy mà không xinh xắn, không đẹp, không hài lòng thì mình sẽ phải chỉnh sửa hoặc là mình sẽ phải làm lại. Nhưng anh nghĩ có một cái khó mà em nên chia sẻ mọi người. Việc có phải là cái gì mình cũng làm được luôn đâu, tại liên quan đến tiền, liên quan đến đầu tư và đặc biệt là trao đổi với chủ đầu tư. Chủ tư ví dụ như anh Trung chẳng hạn, anh là người rất thông minh nhưng không phải dễ dàng mà anh đã bỏ tiền ra anh ấy làm đâu, đúng không? Mà anh có thể là có một cái trick. Anh Trung anh rất khen em. Có thể là có một cái trick là như thế này. Đầu tiên mình làm những cái gì mà không mất tiền. Dùng sức của nhân viên, đúng không ạ? Mình có một cái team ở đấy, mình làm những cái gì mà nó không mất tiền trước, đúng không? Thế xong đấy thì là khi bắt đầu mình làm những cái gì mất tiền thì bắt đầu anh thấy rằng là những cái kia nó làm được, thì mình thuyết phục thì anh lại cho mình làm những cái mất tiền. Và mất tiền thì mình phải có lộ trình xem là làm như thế nào, đầu tư bao nhiêu tiền, ví dụ như thế thì có thể túm lại là cũng phải thuyết phục. Và với lại đầu tiên anh phải nhìn thấy là mình làm được cái gì đã. Còn nếu mà mình chưa làm được cái gì, mình đã xông vào mình bảo anh ơi có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cái điểm này cái đấy mà mình chưa làm gì thì cũng sẽ khó. Thế có hai lựa chọn, một là phụ trách của resort, hai là phụ trách city hotel, thì em sẽ chọn cái nào? Mỗi cái sẽ có một cái hay của nó. Nhưng mà resort là em thích. Em thích resort. Bởi vì resort khi mà mình vào, thứ nhất là cái cảnh quan nó làm cho mình cảm thấy nó rất là thoải mái. Cái thứ hai là cái khách của resort ấy, họ đi mang tính là đi nghỉ, thì nó cũng có một cái gì đấy nó relax hơn. Mình nói chuyện với họ nó cũng gần gũi hơn. Thế và nhân viên cũng như thế, tức là người ta sẽ cảm thấy là gần gũi hơn với khách. Nó làm cho mình cảm thấy nó nhẹ nhàng hơn một chút. Thế nhưng mà resort thì nó sẽ có một cái khó khăn trong cái việc doanh thu, bởi vì nó sẽ có theo mùa. Thì mình sẽ phải manage cái việc mình làm giá như thế nào, đến đợt nào mình phải đón đoàn gì, hay là việc mình xây dựng chiến lược về giá và chi revenue. phí nó cũng cao hơn, đúng không? Nhiều chi phí. Đúng. Resort thì cái cảnh quan nó rất là nhiều và chi phí cao. Thế cho nên là và cái việc nhân viên người ta đi làm từng khu nó cũng vất vả hơn. Anh em mình nói chuyện cũng khá dài rồi, đúng không? Thế để mà khuyên cho các bạn đang làm trong ngành khách sạn cũng như những người mà muốn làm khách sạn, em khuyên mọi người những cái gì? Câu đầu tiên mà một bạn nhân viên mà muốn vào lễ tân ấy, phỏng vấn ấy, em bảo với các bạn là người ta nói là làm lễ tân ấy giống như đi bộ đội đấy. Chứ không phải rằng là lúc nào cũng ăn trắng mặc trơn rồi là áo dài là lượn đâu. Là vào lễ tân là giống như đi bộ đội đấy. Em có sẵn sàng không? Bởi vì là sáng sớm này, 5:30 rút chân ra khỏi chăn này, đi làm này, khách người ta mắng này, đứng trước mặt mình có khoảng độ 5-7 ông quát này, ông ấy lại giục của ta đang vội đi sân bay này, tức là rất căng thẳng. Nếu như mà người nào không có cái mong muốn là được phục vụ người khác, nếu người nào không có thói quen, không có mong muốn được phục vụ người khác và muốn phục vụ người khác, thì sẽ cảm thấy rằng là những cái việc đấy nó rất khó khăn và vất vả. Cho nên là đầu tiên, nếu muốn vào nghề dịch vụ là phải thích phục vụ người khác. Cái thứ hai là từ những cái gì của cá nhân em thấy rằng là vì sao mình đang làm công việc này mình cứ được người khác
mời đi làm những việc khác. Và mỗi một lần được mời đi như thế mình lại được có vị trí cao hơn. Một câu duy nhất là cứ tỏa sáng ở vị trí của mình, làm hết năng lực của mình, làm hết tâm huyết của mình ở vị trí của mình, tỏa sáng ở vị trí của mình, thì mọi cơ hội tốt sẽ đến. Đó. Thế còn để mà mình làm tốt thì vẫn có 3 cái yếu tố như khi nãy trong cái nghề dịch vụ em nói đấy. Một là chuyên môn phải sâu, 2 là phải có tâm, và 3 là phải tạo ra những sản phẩm đẹp. Cảm ơn em. Lắng nghe những câu chuyện đầy cảm hứng, những chia sẻ rất chân thành, những lời khuyên rất hữu ích. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ tìm cho mình được một bài học quý giá trong hành trình chinh phục ước mơ làm trong ngành khách sạn đầy tiềm năng và cũng đầy thú vị này. Xin cảm ơn bạn Hiền, vị khách của chúng ta ngày hôm nay đã dành thời gian chia sẻ với mọi người. Mọi người đừng quên hãy theo dõi Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam để khám phá nhiều các câu chuyện đầy hấp dẫn khác. Xin cảm ơn. Cảm ơn anh, cảm ơn chương trình đã cho em được có cơ hội chia sẻ những cái suy nghĩ của mình.